Number 3. Và tiếp theo nữa đó chính là cái kế hoạch B. Not every time you have a good day. Và các bạn biết một điều á, là không phải lúc nào các bạn cũng có một cái ngày đẹp đâu. When you're going to sell somebody, all right, this is your plan A. Khi mà bạn muốn chốt khách hàng á, thì bạn đã lên một cái kế hoạch, đó chính là cái kế hoạch A. Assuming that you can't close sales. Ví dụ như là các bạn chốt không có được. What is your plan B? Thì đâu chính là cái kế hoạch thứ hai của các bạn. Example, the person's like your presentation so much, but they're just not at the point of buying from you yet. Ví dụ như là khách hàng rất là thích cái phần trình bày của các bạn, nhưng mà nó cũng chưa tới cái bước để họ quyết định để mua. Maybe plan B is asking for referral. Ví dụ như thì mình sẽ đưa ra cái kế hoạch thứ hai, đó chính là cái kế hoạch là mình hỏi cái sự giới thiệu của họ. I still remember in one night of my career. Tôi vẫn luôn nhớ một đêm trong cái sự nghiệp của mình. My plan A is to go and close one insurance plan from my friends. Thì một buổi tối đó tôi chia sẻ để chốt cái hợp đồng bảo hiểm với bạn tôi. But when I get there, I realized that he has got about 12 other person that are interested. Và khi mà tôi tới đó tôi làm việc đó, thì tôi mới thấy được là ngoài anh này ra, anh còn tới gia đình còn tới 12 người đang thích thú cho cái hợp đồng bảo hiểm nữa. So what I do is that I will always have enough form in my bag. Thì cái việc của tôi là lúc nào tôi đi làm mà tôi cũng chuẩn bị đầy đủ một cái số lượng mà cái form đăng ký đầy đủ nhất định, rất nhiều. Just in case I have got more people to close sales. Để đưa ra cái trường hợp là khi mà tôi có quá nhiều khách hàng để chốt sale. I still remember that night alone, I closed about 12 insurance case. Just one night. Tôi vẫn còn nhớ trong cái đêm đó thì tôi đã chốt được là 12 cái hợp đồng bảo hiểm trong một đêm. So you always want to go into a sales presentations or meeting, not just to win sales, maybe to win more sales, or maybe if we can't win the sales, we win other things. Và khi mà chúng ta tới với một cái buổi trình bày bán hàng á, thì ngoài cái việc là chúng ta chốt sale ra, chúng ta còn phải đặt thêm nhiều cái mục tiêu ở trong đó nữa, như là chốt cái số lượng hợp đồng nhiều hơn. Remember plan B. Luôn nhớ là cái kế hoạch B. The next thing is this, that you must remember very well that the other persons that you talk to, it must be able to match you. It must be able to match you. All right? Cái mà các bạn luôn phải nhớ một điều là cái người mà các bạn nói chuyện với họ thì họ phải gắn kết được với các bạn, nó phải liên kết được, nó phải hợp gu với họ, hợp gu với mình. If your customer don't like you, how is he going to buy from you? Nếu mà khách hàng họ không thích mình á, thì làm sao mà họ mua hàng từ mình được? So your ability as a salesperson is your ability to match his expectations or her expectations. Thì cái khả năng của cái việc của mình á là phải đưa ra những cái dịch vụ để phù hợp với lại cái sự mong đợi của khách hàng. Remember, dance with the music. Và các bạn phải nhớ một điều là các bạn phải khiêu vũ với lại cái điệu nhạc. Remember mirroring the person's body language. Có nghĩa là cái giọng điệu của bạn phải phù hợp. Thứ hai đó, bạn phải quan sát luôn cái cử chỉ hành động của khách hàng. Remember the 6 profiles. Hãy nhớ 6 hình mẫu bán hàng. Alright, if your customers want you to be a counselor, the customer want to talk to you, share with you a lot of things. Nếu như khách hàng mà họ muốn chia sẻ với mình nhiều cái việc, then you got to be a counselor with a big ear, listen. Thì lúc này các bạn phải trở thành một người cố vấn với một người tư vấn với 2 cái tai phải luôn lắng nghe khách hàng. If your customers expect you to be a counselor, all right, and then you go in like a hunter, just want to get the sales done, no time, don't want to listen to the customers. You know that this is what we call not matching of personality. So you will never ended up with the sales. Nếu như mà các bạn vô muốn chốt sale theo cái kiểu là thợ săn, nhưng mà khách hàng của mình thì họ đang mong muốn họ nhận được cái sự tư vấn và lắng nghe theo một cái kiểu tư vấn. So it is really important that I keep repeating this again from CHT Binh Pháp. Nên cái điều này thì tôi luôn muốn nhắc nhở lại một cái điều nữa là ở trong cái binh pháp tôn tử đó. If you know yourself, nếu như bạn biết chính bản thân mình, if you know your buyer,
và các bạn biết luôn cái người mua hàng 100% close. thì các bạn có thể chốt sale được 100%. If you know yourself and you don't know your customer, you got 50% chance of winning. Nếu như mà các bạn hiểu về bản thân mình mà không hiểu về khách hàng thì mình không có cơ hội. If you know your customers, don't know yourself, 50% chance of winning. Còn nếu như mà mình không biết bản thân mình nhưng mà lại hiểu rõ khách hàng thì mình chỉ có cơ hội là 50% thành công thôi. So you see that the expectations between your buyer and you, your ability to sell is in your ability to be able to know your customer as fast as you can. Thì bản thân mình phải có được một cái khả năng để mà hiểu được cái gì, hiểu được cái tài năng của mình, cái thế mạnh của mình nằm ở đâu. Of course, it is also even more important for you to know yourself, to know your talent, to know what sort of salespersons you are. Thì cái điều này nó cũng cực kỳ quan trọng để mình phải nhận thức và mình phải hiểu được bản thân mình là gì. And learn the right skill to be more effective in closing sales. Có tài năng như thế nào để mình chốt sale hiệu quả. Yeah. Next one is what I call that, you know that it is so important to know exactly when you got to ask the questions. Và tiếp theo nữa là cái điều cực quan trọng khi các bạn biết được đâu là cái thời điểm tốt để các bạn đặt câu hỏi để mà chốt sale. So remember the green, the yellow and the red light, the traffic light. Thì lúc này mình phải luôn luôn hiểu một điều rằng là cái tín hiệu để mình đặt câu hỏi chốt sale. You must always look out for this sort of sign. Mình phải luôn luôn nhìn để mình biết được những cái tín hiệu này. Yeah, the body language, the indication, what they say, whether it's green light, yellow lights or red lights. Thì khi mà họ đang trao đổi với mình phải nhận thức được đâu là họ đang phản ứng là đèn đỏ, đèn vàng hay là đèn xanh. So remember that you must know exactly when to ask a closing question to close the sales. Thì các bạn phải biết chính xác đâu là cái thời điểm để mình đặt câu hỏi để chốt sale. You notice that what we are talking, what I'm always sharing with you is a very few key points that you must always remember. Thì ở đây các bạn phải luôn nhớ một cái điều này các bạn, đó là những cái điểm chính. In closing, it's about your energies. Bởi vì chốt sale nó chính là cái nguồn năng lượng của các bạn. In closing is to master some good questions. Các bạn phải master một số cái kỹ năng. In closing is really know how to watch the buyers, when is the best time to close sales. Các bạn phải quan sát được cái người mua hàng và phải biết được đâu là thời điểm tốt để đặt câu hỏi. And most important thing is, ladies and gentlemen, is this, that if you are not closing sales. Và đây là một cái điểm nữa, khi mà các bạn không thể chốt được sale á. If you are not closing sales, it's because there are only few reasons. Thì nó chỉ có một số cái lý do đây thôi. Yeah, the first reason is because you might be not able to have that sort of understanding of yourself. Ví dụ như á, là mình không chốt sale được là đâu đó mình không có biết được cái thế mạnh của mình. It's because now, if the only two reasons, remember that you cannot be closing enough sales. It's because you don't have the sales skill. Khi mà mình không có chốt sale được á, mình phải nhớ một điều là đôi khi là mình không có những cái kỹ năng để chốt sale. Alright, when you are not closing sales is also because you cannot find the person's buying motive. Thì The reason why people will buy from you. Có đưa cho khách hàng được những cái quyết định, những cái động lực đủ mạnh để khách hàng quyết định mua hàng. The pain point of your customers. Và cái nỗi đau của khách hàng là gì? Alright, so it is really important when you go in and do a presentation or you to create a presentation that arouse interest, you must know what is the customer buying motives. Thì bản thân của mình khi mà mình bước vào thì với khách hàng mình phải xác định được đâu là những cái động lực để mình kích thích vào đó để khách hàng đưa ra khả năng mua hàng của mình. You know, sometimes we never listen. Con người mình bị một cái điều á là đôi khi mình không có lắng nghe. So if you ask a question and listen properly, you will hear what the pain of your customers. Và khi á, mà mình biết cái lắng nghe ở trong khách hàng á, thì mình sẽ hiểu được đâu là cái nỗi đau của khách hàng.
What about ineffective question? Remember the importance of asking the right questions. Và mình phải hiểu được cái cách để mà đặt đúng cái câu hỏi nha các bạn. Right, so there are so many. I have given you 13 examples just now. There must be one or two questions that you can use to close sales. Tôi đưa cho các bạn là 13 cái kỹ thuật chốt sale. Thì ở mỗi cái kỹ thuật chốt sale nó đều có những cái câu hỏi để mình đặt ra để mà mình chốt. I have given you 13 different way of closing sales. Thì với 13 cái cách khác nhau để mình chốt sale như vậy. Choose the best one for your situations, for your products, for your services. Thì mình chọn cái phương pháp nào nó phù hợp nhất với cái hoàn cảnh của mình đó. Remember, learn enough. There are 13 of them. If you only learn one, you will never be able to succeed. Ở đây nó có 13 cái kỹ năng thì các bạn cần phải nắm nhiều, chứ nếu các bạn chỉ nắm 1-2 kỹ năng thôi thì các bạn rất khó để mình chốt sale. When we do sales, we cannot lose control. Bởi vì khi mình làm bán hàng á thì mình không thể mất kiểm soát được. One of the things that you will not lose control is when you are very passionate about what you do. Và khi á, mà mình không thể, bởi vì nếu như mà mình mất cái kiểm soát bởi vì mình không đủ cái đam mê với những gì mình làm thôi. I will always say that passion sells. Tôi luôn nói một điều rằng á, là cái niềm đam mê, cái nguồn năng lượng nó dẫn dắt bán hàng. Energies are very important. Và cái nguồn năng lượng á, cực kỳ quan trọng. Yeah. So the other thing is this, that you got to remember that when you are not closing sales, because you are just not building the values, the benefits. Và tiếp theo nữa là khi mà chúng ta không bán hàng được á, thì thực chất đây là chúng ta không có xây dựng được cái chuỗi giá trị. People buy because they wanted to see the benefits. Người ta mua hàng bởi vì người ta muốn nhìn thấy được cái giá trị. And they wanted to see very clear specific benefits of how the whole products and services benefit them. Thì lúc này khách hàng muốn biết được là cái tính năng gì của cái sản phẩm dịch vụ mình đang bán có thể giúp được cho họ. And if you are selling, for example, my sale jeans, all right? If your customer buy my sale jean, how is it different from other organizations that sell sales course? Thì nếu như khách hàng của bạn, nếu các bạn muốn bán cái chương trình My Sale Jean thì các bạn phải biết được những cái đơn vị đào tạo khác họ đang bán cái sản phẩm dịch vụ gì đối với những cái người đang bán hàng. You know that sometimes I've been asking startup education, why isn't many of you bring in more people? Thì ở cái điều thứ hai tiếp theo nữa là trong cái cộng đồng startup education của mình á, đôi khi tôi cũng đặt những câu hỏi là tại sao ở trong cộng đồng này, trong những cái buổi học Zoom đào tạo như này, các bạn không mời thêm nhiều người hơn nữa? Because I feel that what we are doing in startup education is probably one of the best thing that we have done for the sales community in Vietnam. Bởi vì những cái gì mà chúng ta đang làm ở trong cộng đồng Startup Education đó chính là những điều nó tốt, và theo tôi thấy là nó tốt nhất đối với những cái cộng đồng bán hàng rồi. Because the advantage of joining us, whether it's in Zoom or other events, we are definitely much better than the other things that you find in Vietnam right now. Bởi vì những cái gì mà chúng ta đang có được ở đây ở Startup Education nó thực sự nó vượt trội so với tất cả những cái gì mà chúng ta có ở Việt Nam bây giờ. So it is so important that when you go out there, don't neglect the benefits and the advantage of joining us. Thì khi mà các anh chị chia sẻ với lại những cái thành viên mới á, thì mình đừng ngại ngùng mà hãy chia sẻ đầy đủ những cái quyền lợi, những cái giá trị khi mà nhận được trong cộng đồng Startup Education. Yeah, the next very important thing is, look here, when you are not closing sales, all right, you probably sometimes avoid asking the questions. Khi mà chúng ta không có bán hàng được, đôi khi cũng vì lý do là chúng ta đang từ chối hoặc là chúng ta né tránh những câu hỏi chốt sale. So always remember, when you have a problem in trying not to ask people closing question, it is because you may not have got strong beliefs in what you do. Đôi khi mình không chốt sale á, một trong những lý do đó nữa là chúng ta không có đủ tự tin trong cái vấn đề chốt sale. So remember that you got to have a plan. Thì bản thân chúng ta cần phải có một cái kế hoạch. Everything we do, we must have a plan. Tất cả những gì chúng ta làm, chúng ta phải có kế hoạch. You must have a plan A. Chúng ta phải luôn luôn có cái kế hoạch. You must have a plan B too. Kế hoạch A và kế hoạch B.
Alright, if you cannot, sometimes when we can't handle objection or don't know what to do with the customer when the customer are not going to buy from you, a lot has got to do with the belief system. Và khi mà chúng ta không có chốt sale được á, thì bản thân chúng ta phải nhìn lại một điều, đó chính là cái giá trị niềm tin của chúng ta. Assuming you have learned everything, every skills from me. Ví dụ như các bạn cứ nghĩ là các bạn đã học đầy đủ những kỹ năng từ tôi rồi. And you go out there and try to close sales. Và các bạn bước ra ngoài và cố gắng chốt sale. So when the customer say, I don't believe in you. Và khách hàng nói là tôi không có muốn cái sản phẩm này và tôi cũng không có tin anh đâu. And you know what? You were shocked. Thì sao ạ? Thì lúc này các bạn sốc đúng không? You don't know what to do. Bạn không biết làm gì tiếp theo. If this happens to you probably because you have got very low self-image. Nếu như cái điều này mà xảy ra với các bạn thì có lẽ là cái hình ảnh, cái uy tín cá nhân của các bạn ở trong cái bán hàng đó nó không cao. Remember, the next reason why you cannot close enough sales because the people that the quality of people that you talk to are not so good. Hoặc cái lý do nữa nó khách quan hơn là do cái người mà các bạn gặp á, cái tiêu chuẩn của họ chưa đủ để mà mua những cái sản phẩm dịch vụ. You might be talking to the wrong prospects. Hoặc là mình đã phân loại khách hàng sai rồi bởi vì mình nói chuyện với những không đúng đối tượng. Before the meeting, you have not qualified them properly. Và trước cái buổi nói chuyện á, mình chưa phân loại họ cụ thể rõ ràng. And if you have attended our Rome Fast Start program, we break the prospects or your leads into sure close, hot and warm. Và nếu như các bạn tham gia cái chương trình khởi động nhanh của tôi á, thì tôi giúp cho các bạn phân loại được khách hàng ở cái phân khúc nào. In our Rome Fast Start program, we even go right in to teach you how to approach your sure close, warm or hot. Thì khi mà các bạn học rồi, tôi sẽ phân loại khách hàng thuộc cái nhóm là khách hàng là chắc chắn chốt, khách hàng nóng hay là khách hàng ấm hay là khách hàng lạnh. Và tiếp theo nữa là tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách thức để mà tiếp cận với cái đối tượng này luôn. For some of you that already started using the Rome 20-point systems. Và đặc biệt đối với những bạn nào đang tham gia cái hệ thống là 20 điểm. Congratulations. Chúc mừng các bạn. Because this is probably one of the most proven discipline system for you to help you to become successful. Vì đây chính là một cái chương trình được đánh giá và đã được khảo sát rồi. Thì những ai làm được 20 điểm mỗi ngày là những người có khả năng thành công. It is such a powerful system for you to focus on those activities that will help you to get your results. Thì đây chính là một cái hoạt động mà khi mà các bạn tập trung vào nó và các bạn hành động, các bạn sẽ ra được kết quả. 20-point system allows you to tell yourself that look here, if I do 20 point and below, I'm not doing okay. Và ở đây nó nói một điều là nếu như mình mà có được là dưới 20 điểm mỗi ngày là tự mình chưa có làm đủ. If I do 20 points and above, I'm good. Nếu mình làm hơn 20 điểm mình mới tốt. The next thing is that am I able to do 20 points and above every day? Và cái điều cực kỳ quan trọng ở điều là mình có thể làm hơn 20 điểm mình làm mỗi ngày hay không. That will be a challenge. Cái đó mới chính là cái thử thách. Yeah. So you see that there is skill to be learned. There is a community, a system like this, 20-point system to help you to stay focused. Thì ở đây nó luôn có được những cái kỹ năng mà chúng ta phải học và những cái kỷ luật mà chúng ta phải theo. You have a great group of people in startup education that will meet 5 a.m. that will have got training program for you every night to make sure that you become successful in Vietnam. Các bạn thấy được ở Startup Education có cái chương trình đào tạo mỗi ngày, có cái lần dẫn dắt mỗi sáng để cho tất cả các bạn làm theo để các bạn đi đến thành công được. I feel that I now have got about 171 of you here. Ở đây thì bây giờ tôi đang có 171 người các bạn ở đây. I challenge you that if you feel that this program is so good in Vietnam, please help us to bring in more people. Và nếu như các bạn thấy được đây là một cái chương trình rất tốt, giúp chúng tôi mang thêm các thành viên vào trong cộng đồng của Startup Edu. You know that I give you an example that on the 16th of January, tôi đưa các bạn một cái ví dụ nha. Ngày 16 tháng 1 này, we are running a program called My Sales Genes Experience. Tôi tổ chức một cái chương trình đào tạo nó tên là khám phá tài năng bán hàng. This particular program in Singapore
every individual has got to pay $289 Singapore dollars. Cái chương trình này ở bên Singapore, mỗi người mà tham dự là phải đóng cho tôi cái phí là 289 đô. Alright, just check it out. How much do you think you got to pay? Rồi các anh chị đoán thử, nghĩ thử là các anh chị cần phải trả cái phí bao nhiêu nếu như các anh chị học chương trình này ở Việt Can Nam. you imagine that Singaporeans has got to pay $289 to attend my sales gene experience? Người Singapore thì phải đóng 289 đô để tham dự cái chương trình là khám phá tài năng bán hàng. And you will be very surprised that you all got to join in the program on the 16th of January, because this is where you really gonna know, gonna learn about yourself. We will teach you how to learn about your customers so that you have a very high chance to close sales. Ở đây các bạn sẽ học được cái bài học và nhận thức được cái tài năng bán hàng của mình, để từ đó mình nâng cao được cái khả năng chốt sale của mình lên. Remember, on the 16th of January, this course is everyone as a Singaporean has got to pay $289. All right. And you as a Vietnamese, you with startup education, I tell you that you have got to come. Ở Singapore, những người dân Singapore khi tham dự học cái chương trình này, họ phải đóng cái phí là 289 đô. Nhưng ở đây khi các bạn là thành viên của CHT Education là một cái điều rất đặc biệt mà thầy Thái muốn dành cho tất cả các bạn. And with this, I really want to leave this offer to Chương and Thái later, right? Với cái phần này á thì tôi muốn chia sẻ để lại cho thầy Thái có cái đôi lời chia sẻ cũng như là đưa ra cho các bạn. And with this, a very good night to you all. And please, on the 16th of January, come and join us for my sales gene experience. You will never regret. This is a first step to become successful. Với những cái lời chia sẻ của tôi như thế này thì hãy tham gia cùng với tôi vào cái ngày 16 tháng 1 đây. Tất cả các bạn sẽ không phải hối tiếc khi mà tham gia đâu. Yes, with this, I'll see you all soon. I'll pass it over back to Chương. Thank you. Rồi, tôi xin chào tất cả các bạn cho cái phần chia sẻ của tôi vào buổi tối ngày hôm nay. Thì tôi sẽ chuyển lời lại cho thầy Công Thái để có tiếp tục cái chương trình cùng với tất cả các bạn.